Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với một trong những câu chuyện vĩ đại và hấp dẫn nhất của nhân loại. Câu chuyện về sự hình thành của âm nhạc trong thế giới loài người. Đây không đơn thuần chỉ là câu chuyện về những giai điệu cụ thể nào, mà thực sự đó là một hành trình xuyên suốt thời gian để giúp chúng ta khám phá âm nhạc đã định hình và phản ánh chính câu chuyện của nhân loại như thế nào. Và chúng ta cũng sẽ cùng khám phá hai dòng sông âm nhạc Đông, Tây đã tuôn chảy và hòa vào đại dương âm nhạc hiện đại ra sao. Từ những nghi lễ đơn sơ, cổ xưa nhất cho đến những sân khấu hoành tráng của thế giới hiện đại ngày nay. Từ âm thanh trở thành âm nhạc. Đó là một hành trình rất dài, một hành trình đi qua 7 thời kỳ. Như một tấm gương phản chiếu những khát vọng, những đức tin và cả những cuộc cách mạng tư tưởng của con người. Âm nhạc ra đời từ rất sớm. Nó bắt nguồn từ chính tiếng nói và nhịp điệu lao động của con người nguyên thủy trong cuộc đấu tranh sinh tồn. Các di tích khảo cổ được tìm thấy như chiếc sáo xương cách đây khoảng 40.000 năm tại Đức, hay sáo huân bằng đất nung tại Trung Quốc, có niên đại từ 5.000 năm trước Công nguyên. Trong thời kỳ âm nhạc nguyên thủy và cổ đại này, cả ở phương Đông lẫn phương Tây, âm nhạc không đơn thuần chỉ là một hình thức giải trí. Người xưa xem nó như một sợi dây vô hình kết nối con người với vũ trụ, là cách để tìm kiếm sự hài hòa với trời đất. Nhưng ngay từ buổi đầu, cách tiếp cận âm nhạc của hai nền văn minh này đã mang những khác biệt vô cùng thú vị. Ngay từ vạch xuất phát, chúng ta đã có thể nhìn thấy hai con đường khác nhau, như hai dòng sông song song cùng chảy qua lịch sử nhân loại. Ở phương Tây, thần thoại Hy Lạp tin rằng âm nhạc được tạo ra bởi thần Apollon. Trong khi đó, tại Trung Quốc, Phục Hy và Linh Luân được xem là những nhân vật huyền thoại mang âm nhạc đến với con người. Trong thời kỳ nguyên thủy, âm nhạc vẫn chưa tách rời thành một hoạt động độc lập. Nó gắn chặt với lao động, khoa học, bùa chú và những điệu nhảy cổ xưa. Tới thời cổ đại, ở phương Tây, Hy Lạp sử dụng các điệu thức Dorian, Phrygian, Lydian cùng những nhạc cụ như đàn lai và kithara. Trong khi đó, ở phương Đông, tại Trung Quốc, từ khoảng 1.000 năm trước Công nguyên, vào thời nhà Chu, đã xuất hiện những dấu tích đầu tiên của hệ thống ngũ âm: cung, thương, dấp, chủy, vũ. Người Trung Hoa cổ đại cũng phân loại nhạc cụ theo 8 chất liệu, được gọi là bát âm: kim, mộc, thổ, thạch, cách, trúc, ti và bảo. Trong giai đoạn này, âm nhạc là hình thức đơn điệu, chỉ tồn tại một dòng giai điệu duy nhất. Dù là một người hát hay nhiều người cùng hát, người nghe vẫn chỉ nghe thấy một giai điệu giống nhau. Những người hát dong sử thi, Aoidos, và sau đó là các rhapsode ở Hy Lạp cổ đại, đã cất lên những câu chuyện ngợi ca các anh hùng trong những trường ca bất hủ của Homer. Ở phương Đông, Khổng Tử vào khoảng 551 đến 479 trước Công nguyên đã đặt nền móng cho triết lý sử dụng âm nhạc, đặc biệt là nhã nhạc, như một công cụ để giáo huấn luân thường đạo lý. Trong khi đó, âm nhạc Ấn Độ lại gắn chặt với tâm linh và tôn giáo. Từ hệ thống kinh điển Vệ Đà cho tới sự lan tỏa sâu rộng của đạo Phật. Đó chính là những dấu ấn tiêu biểu của sinh hoạt âm nhạc trong thời kỳ cổ đại này. Năm 476, đế quốc Tây La Mã sụp đổ. Sự kiện ấy đã đưa châu Âu bước vào một thời kỳ mới, thời kỳ của chế độ phong kiến và thần quyền. Giáo hội Kitô giáo với quyền lực gần như tuyệt đối bắt đầu chi phối toàn bộ đời sống chính trị, văn hóa và nghệ thuật. Một chương mới của lịch sử âm nhạc nhân loại đang dần mở ra, thời kỳ âm nhạc Trung Cổ. Trong suốt gần 1.000 năm, phương Tây chìm dưới sự thống trị đầy quyền lực của giáo hội. Âm nhạc nhà thờ trở thành hình thức gần như độc tôn. Những bản bình ca một bè vang lên trong các tu viện, thánh đường và nghi lễ tôn giáo. Nhưng bên dưới vẻ tĩnh lặng ấy, những mầm mống đầu tiên của âm nhạc nhiều bè, hay còn gọi là phước điệu, đã bắt đầu xuất hiện.
thông qua các hình thức organum, conductus và motet. Trong khi đó, ở phương Đông, Trung Quốc bước qua những triều đại rực rỡ, Đường, Tống và Nguyên. Âm nhạc cung đình, đặc biệt là yến nhạc thời nhà Đường, đạt tới sự phát triển mạnh mẽ. Và dần dần, trung tâm sinh hoạt âm nhạc không còn chỉ nằm trong hoàng cung. Nó bắt đầu dịch chuyển ra các đô thị, nơi những loại hình sân khấu đầu tiên như tạp kịch và nam hí dần ra đời. Trong khi đó, âm nhạc Ấn Độ vẫn giữ mối liên kết sâu sắc với thần linh và tôn giáo. Đồng thời, nó cũng bắt đầu tiếp nhận những ảnh hưởng văn hóa ngoại lai từ Ba Tư và Ả Rập. Ở phương Đông nói chung, âm nhạc trong giai đoạn này vẫn mang đậm tính đơn điệu. Dù đã xuất hiện thêm những yếu tố dị điệu, các giọng hát và nhạc cụ vẫn chủ yếu cùng hướng theo một giai điệu duy nhất. Và cũng chính trong thời kỳ này, một thành tựu mang tính lịch sử đã xuất hiện. Tu sĩ người Ý Guido d'Arezzo đã đặt nền móng cho hệ thống ký âm âm nhạc phương Tây. Ông phát minh ra hệ thống 6 âm xướng âm ut, re, mi, fa, sol, la cùng với khuôn nhạc, giúp việc ghi chép âm nhạc trở nên chính xác hơn và dễ học hơn đối với con người thời bấy giờ. Vào cuối thời kỳ Trung Cổ, những thành thị đầu tiên của châu Âu dần xuất hiện. Cùng với đó là sự ra đời của những trường đại học đầu tiên như Sorbonne tại Pháp và Oxford tại Anh. Sự phát triển của đô thị, thương mại và những phát minh khoa học đã từng bước làm suy yếu quyền lực tuyệt đối của giáo hội. Con người bắt đầu khao khát thoát khỏi sự ràng buộc của chủ nghĩa kinh viện thần học để tìm lại những giá trị chân thực của chính mình. Và từ đó, một thời đại mới dần mở ra, thời kỳ phục hưng. Phong trào phục hưng bùng nổ khắp châu Âu. Với tinh thần con người là thước đo của mọi thứ, một triết lý mang đậm tính nhân văn đặt con người trở lại vị trí trung tâm, đồng thời thách thức quyền lực của giáo hội và chế độ phong kiến. Trong thời kỳ ấy, nước Ý dần trở thành cái nôi của văn hóa và nghệ thuật châu Âu. Đúng như tên gọi của mình, phục hưng, Renaissance, thực chất là một cuộc tái sinh, một hành trình tìm lại kho tàng tri thức của Hy Lạp và La Mã cổ đại. Nhưng đó không chỉ đơn thuần là sự phục hồi học thuật, đó còn là một cuộc cách mạng tư duy. Khi các học giả châu Âu bắt đầu cảm thấy ngột ngạt trước những giáo điệu khô khan của thời Trung Cổ. Và rồi, năm 1453, đế quốc Đông La Mã thất thủ. Nhiều học giả Hy Lạp đã chạy sang Ý, mang theo bên mình những bản thảo quý giá được viết bằng tiếng Hy Lạp cổ. Âm nhạc dần thoát khỏi không gian linh thiêng của nhà thờ để bắt đầu biểu hiện những cảm xúc nội tâm sâu sắc hơn của con người. Trong thời kỳ này, âm nhạc phức điệu, polyphony, đã phát triển mạnh mẽ, đặc biệt trong thanh nhạc. Nhiều thể loại mới dần xuất hiện, a cappella, madrigal của nước Ý và chanson của nước Pháp. Trong khi đó, khí nhạc độc lập cũng bắt đầu phát triển với những nhạc cụ như đàn lút và org. Ở phương Đông, Trung Quốc dưới thời Minh dần định hình những khung vóc cơ bản của nền âm nhạc truyền thống. Để rồi từ thế kỷ 16, côn khúc chính thức bước vào giai đoạn hoàng kim, trở thành đỉnh cao của nghệ thuật sân khấu thời bấy giờ. Trong khi đó, âm nhạc Ấn Độ vẫn giữ mối liên hệ sâu sắc với đời sống tâm linh, nhưng đồng thời, những yếu tố ngoại lai đến từ nhiều nền văn hóa khác nhau cũng dần trở thành một phần quan trọng trong âm nhạc cung đình và đời sống dân chúng. Tại phương Tây, âm nhạc phức điệu đạt tới đỉnh cao phát triển. Những dòng giai điệu độc lập bắt đầu đan xen vào nhau một cách tinh tế và chặt chẽ hơn bao giờ hết. Thời kỳ này xuất hiện những tên tuổi lớn như Palestrina, đại diện cho trường phái Rome, hay Giovanni Gabrieli, gắn liền với trường phái Venice. Tuy nhiên, sự phát triển ngày càng phức tạp của âm nhạc nhiều bè cũng dần tạo ra một vấn đề mới. Những lớp giai điệu chồng chéo lên nhau khiến lời ca trở nên khó nghe rõ hơn. Và rồi, một khát vọng mới bắt đầu xuất hiện. Khát vọng khôi phục sức mạnh biểu đạt của lời ca, như trong những bi kịch Hy Lạp cổ đại. Tại Florence, nước Ý, một nhóm trí thức hàn lâm đã cùng nhau tìm kiếm một hướng đi mới cho âm nhạc. Từ đó, lối hát nói có phần đệm dần ra đời. Và chính điều ấy đã mở đường cho sự xuất hiện của nhạc kịch, opera
cùng tư duy âm nhạc chủ điệu của thời đại mới.